hai vọng tôi tương lai đi trần gian. Tôi đã quyết định ước với Chúa, biết Chúa không bao giờ. Giêsu là bạn thân, sống mãi mãi với tôi không còn đau. Khi tôi bước theo Ngài, những mối trời mây áp quay vòng tôi, không phải đi trần gian. Tôi đã quyết tin bước với Chúa. Yeah.
lòng thương xót Chúa, Chúa thắm sâu hơn biển hồ, và ân điển quý giá bao la hơn cả thế giới này. Sẽ không bao giờ để mặc cài, sẽ không bao giờ xa rời ngài. Yêu cha quá Chúa ơi, xin Chúa bảo vệ và gìn giữ chúng con ở trong tình yêu của Ngài. Cảm ơn Chúa, chúng con học đòi đức tin của người chị em chúng con. Cảm ơn Chúa Giêsu chúng con, người chị em yêu dấu của chúng con ở trong Chúa Giêsu, là người thường thích hát bài hát này trong sự ngợi khen, ca ngợi với Chúa Trời chúng con. Hallelujah, ngợi khen Chúa chúng con. Hallelujah, ngợi khen Chúa. Chúa an ủi hội thánh của Ngài, khích lệ dân sự của Ngài. Chúa ơi, tiếp tục yêu mến Chúa, nắm lấy Chúa. Hallelujah, và hầu việc Ngài cho đến cuối cùng. Chúng con cảm ơn Ngài. Không có điều gì có thể xa làm cho chúng con xa cách và phân cách khỏi tình yêu của Đức Chúa Trời, ngay cả sự chết. Hallelujah, ngợi khen Chúa. Đức Chúa Trời chúng con là đứng có mặt. Cảm ơn Chúa. Ngài là sự thiên chúng con sửa được, Ngài là bao vấn mà con mong tin, Ngài là buồn như me up. When I am dry, you fill my
Chúa có danh đẹp thay. Giê-xu là Chúa con quý bao thay danh ngài. Giê-xu là Chúa con. Giê-xu là Chúa con. Chúa precious for that gold. Hallelujah. Chúa là ngài quý giá hơn tất cả mọi điều trên trần thế này. Oh hallelujah. We love you Jesus. We sing you. Sing praise to you with our spirit. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh chúng con tôn vinh danh Jesus. Chúng con worship you. Oh we worship you in spirit, in truth. Hallelujah. Oh yes, Lord. Hallelujah. Oh tôn vinh Jesus. Tôn vinh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Một ngày kia chúng ta sẽ đối diện với Đức Chúa Trời của chúng ta. Cho nên lời của Chúa phán rằng khá sửa soạn mà gặp Đức Chúa Trời của người. Hãy sửa soạn mà gặp Đức Chúa Trời. Cảm ơn Chúa. Ngài nhắc chúng con rằng chúng con phải cẩn thận, khá dọn đường, khá chuẩn bị tấm lòng để gặp Đức Chúa Trời chúng con. Cảm ơn Ngài. Cảm ơn Chúa vì người chị em chúng con đang thờ phượng Chúa với các thiên sứ. Hallelujah. Đang thờ phượng Chúa với hội thánh Ngài trên toàn nước Mỹ này. Khuôn mặt đầy sự sáng ngời. Hallelujah. Đầy sự bình an. Ở Chúa xin Ngài ban phước cho chúng con cũng thấy được cảnh trạng này, thấy được khải tượng này, khích lệ chúng con trên bước đường theo Ngài. Hallelujah. Cảm ơn Chúa. You raise me up. Chúa nâng đỡ chúng con. Hallelujah. Nhưng ước mơ đời con.
đình chúng con. Ngài đang đỡ nâng mỗi đời sống chúng con trong cánh tay Chúa. Ngài đang bọc ẵm chúng con trong cánh tay của Ngài. Hallelujah. Cảm ơn Chúa, chúng ta đọc bài nguyện chung trước khi chúng ta cùng.